Khi cột sống biết thở. Chào bạn. Có bao giờ bạn đứng lặng giữa một buổi chiều yên ắng, nhìn một dòng sông chảy chậm và chợt nhận ra nước không hề vội vã, nhưng cuối cùng vẫn đi đến biển? Cơ thể con người cũng như vậy. Nó là một dòng sông sống, chảy qua cơ bắp, mạch máu, nội tạng, thần kinh, nhưng sâu hơn thế, nó chảy qua cột sống, qua vùng hông, qua thắt lưng, nơi hội tụ những dòng năng lượng tinh vi nhất, nơi giao nhau của vận động, cảm xúc, ý thức và sự sống. Khi dòng sông ấy thông suốt, ta không chỉ khỏe hơn mà còn sống nhẹ hơn. Khi dòng sông ấy bị tắc nghẽn, không chỉ cơ thể đau mỏi mà tâm trí cũng trở nên nặng nề, bồn chồn, khó nghỉ ngơi, khó ngủ sâu, khó thật sự hiện diện. Aqui Yoga không đơn thuần là yoga, cũng không chỉ là bấm huyệt. Nó là một nghệ thuật chạm đến dòng năng lượng sống, nơi vận động, hơi thở, cảm nhận và hệ thần kinh gặp nhau, không để ép buộc mà để giải phóng. Mỗi tư thế không chỉ là hình dáng của cơ thể, mà là một câu chuyện đang mở ra bên trong, nơi khí huyết được mời gọi trở lại dòng chảy tự nhiên, nơi thần kinh được mời trở về trạng thái an toàn, nơi tâm trí được mời buông gánh nặng đã mang quá lâu. Cột sống, trung đạo của sinh lực và nhịp sống. Hãy thử tưởng tượng bạn ngồi trong tư thế gậy, hai chân duỗi dài phía trước, lưng thẳng nhưng không gồng, đỉnh đầu như được một sợi chỉ vô tình nâng nhẹ lên trời. Cột sống kéo dài từ xương cùng đến đốt cổ như một trục ánh sáng yên lặng. Ngay khoảnh khắc ấy, điều gì xảy ra? Ngực mở ra, phổi có thêm không gian để thở sâu hơn, tim đập chậm lại, đều hơn. Hệ thần kinh phó giao cảm, hệ thống chữa lành và hồi phục bắt đầu được kích hoạt. Bạn không cần làm gì cả, chỉ cần ngồi đúng, thở sâu, ở yên. Trong Aqui Yoga, cột sống không chỉ là cấu trúc sinh học, nó là trung đạo, trục dọc của toàn bộ cơ thể, nơi năng lượng, cảm xúc và ý thức gặp nhau. Đông y nhìn cột sống như trục chính của kinh mạch, nơi khí huyết vận hành khắp tạng phủ. Tây y nhìn nó như trục dẫn thần kinh trung ương, nơi tủy sống truyền mọi tín hiệu từ não bộ xuống từng tế bào. Hai hệ thống ngôn ngữ khác nhau, nhưng cùng chỉ về một điều. Cột sống khỏe thì tâm trí yên, cột sống linh hoạt thì sự sống trôi chảy. Khi cột sống bị nén ép bởi stress, ngồi sai tư thế, căng thẳng kéo dài, những dòng tín hiệu trong thần kinh trở nên hỗn loạn, khí huyết khó lưu thông, hơi thở nông, tâm trí dễ lo âu. Và khi cột sống được mời gọi vươn lên, được lắng nghe, được thở cùng, không ép buộc, không cưỡng chế, cơ thể tự biết cách điều chỉnh lại chính mình, không phải bằng sức mạnh mà bằng sự cho phép. Hông, kho chứa ký ức, cảm xúc và năng lượng bị nén. Nếu cột sống là trục dọc của sinh lực thì vùng hông chính là nơi cất giữ những điều chưa được nói ra. Trong Đông y, hông gắn với can, nơi tích tụ căng thẳng, giận dữ, ức chế, lo âu. Trong giải phẫu học hiện đại, hông là vùng giao thoa của các nhóm cơ lớn, dây thần kinh tọa, khớp vùng chậu, nơi dễ bị co rút khi stress kéo dài. Bạn có thể nhận ra điều này rất rõ trong đời sống. Khi lo lắng, ta khép người lại. Khi sợ hãi, ta co rút hông và bụng dưới. Khi căng thẳng kéo dài, vùng hông trở nên căng cứng, nặng, ít linh hoạt, ngay cả khi ta không hề nhận ra. Trong tư thế nửa bướm, bạn ngồi, một chân duỗi dài, một chân gập vào trong, thân người nghiêng về phía trước, không có ép, không có cố, chỉ là buông trọng lượng xuống theo hơi thở. Dần dần bạn cảm thấy hông mở ra, lưng mềm lại, hơi thở đi sâu hơn vào bụng dưới, và cùng với đó, rất lạ, tâm trí bắt đầu lắng dịu. Đây không phải là ngẫu nhiên. Khi vùng hông mở, những mạch thần kinh lớn được giải phóng khỏi trạng thái co thắt. Hệ thần kinh chuyển từ phòng vệ sang an toàn. Nội tiết căng thẳng giảm dần. Cảm xúc được phép trôi qua mà không cần bị kiểm soát. Bạn không cần xử lý cảm xúc, chỉ cần mở không gian cho cơ thể và cảm xúc tự tìm đường thoát. Trong Aqui Yoga,
Mở hông không phải là để đẹp dáng, mà để mở kho chứa ký ức sinh học, mở cánh cửa cho những điều đã bị kìm nén lâu ngày được thở lại. Thắt lưng, giao lộ giữa sinh tồn và hồi phục. Nếu cột sống là trục sống, hông là kho chứa, thì thắt lưng chính là giao lộ, nơi căng thẳng dễ tụ lại nhất. Thắt lưng là nơi chịu trọng lượng cơ thể, áp lực từ tư thế ngồi lâu, căng thẳng từ hệ thần kinh giao cảm kéo dài và cả những lo âu về sinh tồn, công việc, tiền bạc, trách nhiệm, nghĩa vụ. Không phải ngẫu nhiên mà khi stress kéo dài, đau lưng dưới thường xuất hiện trước tiên. Trong tư thế gập người về phía trước, bạn duỗi chân, gập thân, đẩy bụng áp nhẹ lên đùi, đầu buông xuống, ngay cả khi không cần ép sâu, không cần kéo mạnh, chỉ là để cơ thể gập lại như một chiếc lá mềm rơi xuống đất. Ngay lúc ấy, nhiều điều diễn ra đồng thời. Cơ lưng được kéo giãn chậm rãi, cơ bụng được làm mềm, hơi thở hướng sâu vào vùng hạ tiêu, dây thần kinh phế vị, trục chính của hệ phó giao cảm được kích hoạt. Khoa học gọi đó là giảm cortisol, giảm adrenaline, tăng serotonin, đưa cơ thể về trạng thái phục hồi. Đông y gọi đó là khí huyết lưu thông, hạ hỏa tâm, điều hòa tạng phủ, an thần. Nhưng bạn có thể không cần nhớ những thuật ngữ ấy, bạn chỉ cần cảm nhận một điều rất thật. Cơ thể dịu xuống, hơi thở sâu hơn, tâm trí bớt gấp, một không gian yên tĩnh mở ra bên trong. Và đó chính là điều AQ Yoga hướng đến. Không phải làm nhiều hơn, mà là buông đúng chỗ. Toàn thân khi dòng sông sống trở lại mạch chảy tự nhiên. Khi cột sống được kéo dài, khi hông được mở, khi thắt lưng được làm mềm, toàn bộ cơ thể bắt đầu vận hành như một dòng sông liên tục. Không còn những khúc quanh bị tắc, không còn những đoạn bị nén, không còn những nơi năng lượng bị mắc kẹt trong co rút vô thức. Tư thế em bé là biểu tượng hoàn hảo cho điều này. Bạn quỳ xuống, gập người, trán chạm đất, bụng tựa nhẹ lên đùi, tay buông thả hoặc duỗi về phía trước. Tư thế này không hề tập luyện theo nghĩa thông thường, nó là một tư thế của an toàn sinh học. Bụng được bảo vệ, ngực khép lại, hơi thở tự nhiên hướng xuống bụng dưới, nhịp tim chậm lại, não bộ giảm tín hiệu cảnh báo, hệ phó giao cảm trỗi dậy. Trong trạng thái này, cơ thể nhận được thông điệp rất rõ ràng, tôi đang an toàn. Và khi cơ thể cảm thấy an toàn, nó tự cho phép mình hồi phục, không cần ép, không cần sửa, không cần cố gắng chữa lành. Chỉ cần ở yên trong hình dáng ấy và hệ thống tự điều chỉnh. Nhiều người nói rằng trong tư thế em bé, họ có cảm giác như được trở về một trạng thái rất cổ xưa, như một phôi thai trong bụng mẹ, được bao bọc, được nâng đỡ, không cần chứng minh, không cần phòng vệ, không cần chống đỡ thế giới. Đó không phải là tưởng tượng, đó là ký ức sinh học sâu xa của hệ thần kinh. Ý thức, nhạc trưởng thầm lặng của dòng năng lượng. Nhưng điều sâu nhất của AQ Yoga không nằm ở cơ bắp, không nằm ở khớp xương, cũng không nằm ở huyệt đạo. Nó nằm ở ý thức. Không phải ý thức suy nghĩ, mà là ý thức cảm nhận. Khi bạn đặt sự chú ý vào từng đốt sống, từng hơi thở, từng cảm giác nhỏ nhất của cơ thể, bạn đang kích hoạt một cơ chế rất đặc biệt. Hệ thần kinh cảm giác được ưu tiên hơn hệ phòng vệ. Não bộ chuyển từ chế độ sinh tồn sang chế độ chữa lành. Nội môi bắt đầu tự điều chỉnh. Cơ thể bước vào trạng thái tự sửa chữa. Mỗi nhịp thở trở thành một làn sóng điều hòa. Mỗi chuyển động nhỏ trở thành một thông điệp an toàn. Mỗi khoảnh khắc chú tâm trở thành một liều thuốc sinh học tự nhiên. Trong AQ Yoga, bạn không làm tư thế, bạn lắng nghe tư thế. Bạn không chinh phục cơ thể, bạn đối thoại với cơ thể. Bạn không điều khiển năng lượng, bạn cho phép nó chảy lại. Và khi đó, một điều rất đẹp xảy ra, cơ thể không còn là công cụ, nó trở thành một người bạn thông thái. Tâm trí không còn là người chỉ huy căng thẳng, nó trở thành một người chứng kiến dịu dàng. AQ Yoga không phải để trở thành tốt hơn, mà để trở về đúng hơn. AQ Yoga không hứa giúp bạn mạnh hơn, dẻo hơn, đẹp hơn. Nó hứa một điều khác, lặng lẽ hơn nhưng sâu hơn.
giúp bạn trở về với trạng thái tự nhiên nhất của cơ thể, dòng chảy mềm mại, ổn định, tự điều chỉnh, không phải bằng cố gắng, không phải bằng kỷ luật khắc nghiệt, không phải bằng ý chí ép buộc, mà bằng sự hiện diện, sự lắng nghe, sự cho phép và sự tử tế với chính cơ thể của mình. Bạn không cần phải sửa cơ thể, bạn chỉ cần ngừng làm nó căng thêm. Và khi bạn làm được điều đó, cơ thể tự biết cách làm phần còn lại. Cảm ơn bạn đã lắng nghe. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.